Bộ phim cổ trang của Đàm Tùng Vận đã ra mắt, phim dài 40 tập khán giả rất mong chờ, hàng loạt phim cổ trang thời Đường sắp ra rạp. Người đẹp quốc dân, có sự tham gia của Dương Tử và Lý Hiện lấy bối cảnh thời nhà Đường. Đánh giá từ những bức ảnh lộ hàng mới nhất, phong cách trang phục của Lý Hiện không những không mắc lỗi mà trái lại còn thành công thay đổi ấn tượng của mọi người. Phong cách mặc đồ Đường của Dương Tử bộc lộ khí chất duyên dáng và sang trọng, đặc biệt là kiểu tóc thiết kế khác hẳn với những bộ phim cổ trang, phong cách tang lễ, thịnh hành những năm gần đây, vừa độc đáo vừa làm nổi bật nét đặc trưng của thời đại. Một bộ phim truyền hình khác của nhà Đường, Midnight Return, do Điền Hy Vi và Hứa Khải Đồng sản xuất, cũng diễn ra vào thời nhà Đường. Hứa Khải trông rất đẹp trong bộ đồ đen, trong khi Điền Hy Vi lại càng rạng rỡ và dễ thương hơn. Diện trang phục sáng màu, trông cô không hề mộc mạc chút nào mà ngược lại trông sành điệu hơn. Ngoài ra, bức màn ngọc trai và bức màn ngọc, sự hợp tác giữa Triệu Lộ Tư và Lưu Vân Linh cũng mang đậm phong cách nhà Đường. Trong những bức ảnh lộ hàng mới nhất, ngoại hình của Lưu Vân Linh đã tiến bộ hơn và cuối cùng cô đã tìm được bộ trang phục phù hợp với mình. Ngược lại, Triệu Lộ Tư lại thể hiện hình ảnh dịu dàng, ngọt ngào như cô gái nhà bên, dù trang điểm, làm tóc và ăn mặc sang trọng hơn nhưng cô vẫn đầy quyến rũ. Tuy nhiên, nếu muốn nói mỹ nhân nhà Đường nào mà bạn mong chờ nhất trong bộ phim cổ trang sắp tới thì đó chắc chắn phải là Đàm Tùng Vận. Bộ phim cổ trang huyền thoại dài 40 tập, Thục Cẩm Nhân Gia, do Lưu Hải Ba đạo diễn và Vương Hồng viết kịch bản đã hoàn thành vào ngày hôm qua và sẽ ra mắt khán giả trong thời gian sắp tới. Bộ phim truyền hình nữ anh hùng điển hình này đặt góc nhìn câu chuyện chính vào Ji Nha Hinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai. Cha cô từng qua đời vì công thức bí mật của Su Đỏ, nhưng Ji Nha Hinh lại bị ám ảnh bởi việc nhuộm màu. Tài năng của cô dần dần bộc lộ. Cô thừa hưởng di sản của cha mình, nhưng cô cũng tự đặt mình vào nguy hiểm. Ji Nha Hinh trở nên nổi tiếng ở Su nhờ kỹ thuật nhuộm của mình. Điều này đã khơi dậy sự quan tâm của Nan Giao đối với kỹ năng dệt thổ cẩm của Su. Dưới áp lực liên tục của Nan Giao, toàn bộ Y Châu rơi vào tình trạng hỗn loạn. Ji Nha Hinh liều mạng nhận trách nhiệm bảo vệ những người thợ thủ công. Thể loại phim truyền hình dài tập có nhân vật nữ chính này là thể loại được khán giả hiện nay yêu thích nhất. Ngày nay, sự trỗi dậy của tư duy độc lập trong khán giả nữ đã gây ra cảm giác ngày càng thờ ơ đối với các nhân vật nữ dựa vào nam giới để cứu họ. Ngược lại, kiểu nữ anh hùng bước vào thế giới bằng chính kỹ năng của mình lại đáng yêu hơn. Xu hướng chung của truyện là thiên về những bộ phim truyền hình huyền thoại dành cho nữ. Trước đó, Trấn Hoàn Huyền, Ngô Mỹ Nương truyền kỳ, Lục Trấn truyền kỳ, v.v. đều đạt được thành công vang dội. Gia đình Thục Thổ Cẩm, sự kế thừa tuyệt đẹp của Thục Thổ Cẩm, di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia, cho thấy sự yêu thích của khán giả đối với thể loại phim truyền hình này. Rõ ràng thể loại phim truyền hình này có sức hấp dẫn mạnh mẽ. Kỹ thuật dệt thổ cẩm của người Thục có nguồn gốc từ thành phố Thành Đô, tỉnh Tứ Xuyên. Ngay từ năm 2006, nó đã được Hội đồng Nhà nước đưa vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể quốc gia đầu tiên. Su Brocade có lịch sử lâu đời và đã trở thành một mặt hàng thương mại quan trọng ngay từ thời Chiến quốc. Ngay cả khi Hoàng đế Huyền Tông của nhà Đường tị nạn ở Su, ông đã sử dụng 100.000 miếng Su Brocade để vực dậy tinh thần. Bộ phim truyền hình Thục Cẩm Nhân Gia dựa trên sự phát triển kỹ năng dệt thổ cẩm của Thục thời nhà Đường. Việc đưa lên màn ảnh rõ ràng là nhằm quảng bá di sản văn hóa phi vật thể quốc gia, nhằm mục đích để nhiều người xem hiểu hơn về câu chuyện đằng sau thổ cẩm Thục. Xét từ trang phục trong vở kịch, màu sắc rực rỡ, họa tiết sang trọng và độ bóng của Thục Cẩm Nhân Gia được thể hiện trọn vẹn. Điều này thể hiện đầy đủ chủ ý của bộ truyện và việc phục vụ đạo cũng sẽ trở thành một điểm thu hút lớn. Hình ảnh của Đàm Tùng Vận đẹp đến kinh ngạc, những cảnh đánh nhau của Trịnh Nghiệp Thành cũng rất bắt mắt. Sichuan Brocade vẫn chưa lên sóng và vẫn chưa rõ cốt truyện có đáp ứng được kỳ vọng của khán giả hay không, nhưng vai chính là điểm nhấn thu hút sự chú ý.
Đánh giá hình ảnh nữ chính do Đàm Tùng Vận thủ vai trong ảnh Phu Hoa Đao thì quả thực khó quên. Dù là vẻ nữ tính của chiếc váy hồng hay chiếc mũ đội đầu thanh lịch, sang trọng đều đẹp đến mức khiến người ta không thể rời mắt. Thiết kế của chiếc mũ đội đầu không phức tạp hay quá rườm rà nhưng chất lượng trang phục lại tốt hơn nhiều so với những bộ phim cổ trang trước đây. Việc lựa chọn màu sắc không chỉ giới hạn ở màu trắng, độ bão hòa cũng được cải thiện rất nhiều. Đặc biệt, bộ vest màu xanh được cho là váy cưới này càng khiến vẻ đẹp của Đàm Tùng Vận càng thêm sáng sủa. Trong trang phục màu đỏ, nhân vật nữ chính do Đàm Tùng Vận thủ vai có khí chất của một nữ hoàng, và bầu không khí rực rỡ của cô ấy có thể được cảm nhận ngay cả trong các bức ảnh của Reuters. Trong trang phục màu đỏ, nhân vật nữ chính do Đàm Tùng Vận thủ vai có khí chất của một nữ hoàng, và bầu không khí rực rỡ của cô ấy có thể được cảm nhận ngay cả trong các bức ảnh của Reuters. Tuy nhiên, vẻ ngoài vui tươi này lại mang đến một cảm giác hoàn toàn khác, như thể cô là một cô gái vô tư, duyên dáng và thông minh. Xét về hình tượng và khí chất thì rõ ràng đây là giai đoạn đầu của nhân vật. Tôi phải thừa nhận rằng ngoài những sao trẻ hậu 00 và hậu 95, ngôi sao nữ duy nhất có thể vào vai thiếu nữ mà không khiến người ta cảm thấy thiếu tự nhiên, chính là Đàm Tùng Vận, người có khí chất trẻ trung. Cô ấy có thể vào vai một học sinh trung học mà không khiến mọi người cảm thấy thiếu chân thực, và vai diễn một cô gái chưa chồng cắt tóc cũng rất phù hợp trong một bộ phim truyền hình cổ trang. Cộng với kỹ năng diễn xuất sắc của Đàm Tùng Vận, cô không hề thua kém ngay cả khi hợp tác với các diễn viên quyền lực như U Trinh và Yanni, chẳng hạn như Goodbye Nicola năm ngoái. Màn trình diễn của Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành trong Thổ Cẩm Tứ Xuyên rất ấn tượng. Đàm Tùng Vận đã truyền tải chính xác cảm giác rời rạc bên trong của nhân vật chỉ qua một cái nhìn, đồng thời thể hiện khía cạnh vững vàng, hoàn toàn phù hợp với hình tượng nhân vật nữ chính và thể hiện sự quyến rũ của nữ anh hùng huyền thoại. Trịnh Nghiệp Thành thể hiện phong cách học giả nhẹ nhàng và thanh lịch trong bộ quần áo trắng và đội mũ quan, trong khi dưới lớp trang điểm vết sẹo chiến tranh, anh toát ra một bầu không khí bi thảm mạnh mẽ, bắt mắt. Nhân vật nam chính do anh thủ vai một mình đến Nam Chiếu để giúp đỡ nữ chính và đàm phán với Nam Chiếu. Trạng thái bi thảm này khiến người ta bất giác nghĩ đến trải nghiệm huyền thoại của nhân vật này. Trịnh Nghiệp Thành đã là học sinh võ thuật của kinh kịch từ khi còn học tiểu học. Tư thế của anh ấy trong trang phục cổ trang rất mẫu mực. Các cảnh hành động của anh ấy trong các bộ phim cổ trang trước đây cũng rất xuất sắc và mạnh mẽ, thể hiện được tính anh hùng của các nhân vật một cách không chút ngần ngại. Trong tập Sichuan Blockade của Reuters, những cảnh chiến đấu của Trịnh Nghiệp Thành thậm chí còn ấn tượng hơn. Anh ấy rút kiếm khi cưỡi ngựa và phi nước đại. Động tác của anh ấy rất thanh thoát và tao nhã, đã để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả. Sự kết đôi của Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành trong Thục Cẩm Nhân Gia cũng khiến người ta cảm nhận được sự thấu hiểu ngầm không thể thiếu giữa nam và nữ chính. Việc thể hiện vai diễn của họ khiến khán giả mong chờ bộ phim này được phát sóng và mong muốn được trải nghiệm lại cú sốc của một bộ phim cổ trang chất lượng cao. Bạn có hài lòng với việc casting bộ phim này không? Bạn có ngạc nhiên trước diễn xuất của hai diễn viên không?